my oh nó đáng kìa lúc đó oh my yêu móc đít kìa ấy nó ỉa luôn kìa gớm không coi chừng nó văng vô mặt nha nó cái đít ghê quá yêu kết tình quá ghê quá yêu coi chừng nó chọi á hả Lucky là nó bỏ xuống nó chọi lên thấy bà luôn cái tình giờ quá.